Ủa, ai vừa đá cam em xuống á? Đã định lên rồi. Hello mọi người. Vô duyên. Em đi ngang đời anh như gió mây qua trời. Một cái gì đưa đôi tay nhưng không thể với lấy. Ô, anh đi. Khi đã xa mặt rồi, chỉ còn anh với những mộng mơ lặng thinh. Anh Ti biết cái gì đấy? Giờ lòng mang theo những tấm lòng phút gần kề để nhớ thương. Thế nói ra để rồi nhớ nhau, lòng nghe thấu mấy phần. Ôm nhầm ăn mà say cả đời. Giờ tình con chào ba ố. Cậu ở bên kia đúng không? Đành phải mơ nhau. Không biết. Vừa vào ăn ngay chữ vô duyên. Chẳng thể đến gần. Sẽ xuống béo nhà vu. Em mong anh lang tự nhanh hồng. Đợi vòng tay nhưng tại sao không, bạn kể. Anh đâu không yêu Thiên Sứ tình yêu đâu. Em đi ngang đời anh. Thiên Sứ tình yêu phải tìm người yêu cho idol chứ. À phải tìm người tình cho idol chứ. Tại sao là phải yêu Thiên Sứ tình yêu? Thôi nhìn theo người đi. Hello đổi thông 21. Bài này là bài kém duyên. Giờ lòng mang theo những vấn vương. Lưu gần kề để nhớ thương. Thế nói ra đi rồi nhớ nhau. Lòng này không hay phần. Ôm nhầm anh mà say cả đời. Hello Mê Linh. Biết sẽ không ngày được bên. Bài đổi thông hai mộ là bài gì nhỉ? Để xem. Giờ lòng mang theo. Đây là một bài hát đúng không? Lưu gần kề để nhớ thương. Không thể nói ra đi rồi nhớ nhau. Lòng này thấu mây phần. Ôm nhầm anh mà say. Thôi đi, anh xin rồi. Đổi thông hai mộ á. Đổi thông hai mộ là bài hát mà. Đổi thông hai mộ là bài hát mà. Đổi thông hai mộ là bài hát mà. Lệ Quyên đúng không? Thử nhá. Muốn giữ người yêu thì không nên nhịn ăn sáo. Nói gì không hiểu luôn. Đấy hả? Lúc nào vậy? Sao tôi không biết? Ngủ mất á? Chào tính phạm mọi người nghe đi. Em sẽ nhập vào cho mọi người nghe. Như chim non khi còn chưa nói. Ôi dồi, bài này khó hát quá. Có bài vàng, nhạc vàng gì hay không em hát cho nghe. Có nhận là bài đồ thông hai mộ rất khó hát. Nhịp nghe thôi cũng thấy khó hát rồi. Đắp mộ. À, đắp mộ cuộc tình mới là bài. Đắp mộ cuộc tình dễ hơn đúng không? Nghe thử xem. Đắp mộ cuộc tình của ai á? Đan Nguyên à? Hẳn vui duyên mới. 20 năm cuộc diều còn đây. Em không qua tháng. Dừng lại máy bay á. Người về từ lòng đất á, làm gì có bài đấy. Thôi đi Thiên Sứ tình yêu. Thiên Sứ tình yêu bớt bớt đi. Anh của anh hát đó. Dẹp đi xuống. Mày có một tay mà. Để nguyên mổ cái bài à. Cái gì vùng lá máy bay á. Em thử nha mọi người, em chắc chắn mọi người sẽ rất là thích em hát thôi nhạc vàng. Người lạ ơi, suốt ngày bài đấy, chán ghê. Không có bài người về từ lòng đất đâu. Ừ vui mà, chả vui. Vui bỏ xử lên được. Thử nhá, thử bài này nhá. Su thử lạc sang nhạc vàng một xíu.
Má, sao cái này nó không chạy được nhạc ta? Tóc ngồi bên xe
Nói đi anh, tình đã tha thiết sao đành ngại.
anh là su mu mất rồi. Chào người lạ ơi. Em 97, à mình 97. Nó tên cái xưng mình để cho nó bình thường. Khi nào biết tuổi rồi. Sinh năm 97. Chắc chắn nó phải gọi mình bằng chị rồi. Chắc chắn có khô, à quên gọi bố tôi gọi mình bằng chị rồi. Chào cô Tuấn E. Ồ, 93 hả? 93 hả? Thật đó. 96 á, mọi người bắt đầu cố tình cho nó kém tuổi hơn đúng không? Cái gì Cường? 97 à? Em 98. Chào chị, chào người hâm mộ. Vâng, em chào chị luôn hả? Ngoan lắm, em ngoan lắm. Em 24 tuổi rồi á. Sinh năm 93 á. Đã 93. Hơn số 4 tuổi. Chào Nagini. Anh chào chị Phanh. Ừ, chào em, chào có khô nha. Ê, chúng ta phải lịch sự như vậy. Thấy chưa? Anh vừa đét anh phải nhìn cỏ úa cho. Thật là lịch sự, quá lịch sự. Thôi. Bài anh là bài gì? Bài của anh là bài gì? Em sẽ hát bài này thế nào? Đúng lúc mình nhìn vào màn hình mới đau chứ. Tí nó hết show hết sâu rồi. Bao đêm em mơ về ngày mai, thầm ước chọn kiếp bên người. Ngày xưa có nói yêu thật nhiều một mình dù, vì tim em trao anh rằng chọn hết con tim yêu. Mà sao anh đành gian dối hai người. Thời gian không thể xóa đi tiếng yêu anh hôm nào, còn tim em từng cơn khi thấy anh đi cùng ai. Vì sao anh không cái gì 97 hay 98 cơ? Có nghĩa là cỏ úa chỉ có 97 hay 98 thôi gì?
quần què như anh Cường. Có đáng ghê luôn. Hai thứ tiếng như nào nghe ghê lắm, nghe lại nhá. Chẳng không sao dễ sống giờ tiếp cho người, tiếp cho người và cho bao yêu thương đã trao gió đông mùa. Không chỉ người vì anh biết có ai muốn mai sau chia ly đôi đường. Tìm duyên mãi thì anh sẽ mong quên đi bao ân tình, và em chúc người mới quen sẽ bên anh yêu anh thật lòng. Các bạn tìm trong ta đã vội vàng, em và anh không, mình không phải một trong đâu, mọi người đừng có nghe anh Cường nói. Chỉ để chửi anh thôi. Ừ, yêu vội vàng đi hả? Ok. Hát yêu vội vàng nha. Ô, ôi trời. Không có biết nữ hát sao ta? À đây, có rồi. Người ta thắng một buổi chiều rồi. Có thể dừng lại để em giải thích. Những đứa giết người, hello Thuận, những đứa giết người hầu như toàn đeo kính á. Nhưng mà kính của em không phải là kính thật đâu, kính của em là kính giả đây. Trái ngâm. Kính của em là kính giả nên em không được tính vào diện đó, ok. Kính của em chỉ có solo liên quan hả? Anh chơi con gì đã? Kết bạn liên quan đi thì solo sau. Anh cũng cho liên quân hả? Kính giả mà, kính này đâu cũng trồng đâu. Em có bao giờ đeo kính thật đâu, em đâu bị cận 10 trên 10 đó. Ơ hớ, có giọng không có mắt. À có giọng không có mắt. Pipi Pi sinh năm 97. Thôi anh xin lỗi Xuân nhận. Anh không để ý Xuân đeo kính. Đây, để em viết lên đây anh nhìn nhá. Đó. Thấy không? Kết bạn với cái nick đấy. Level 30. Ok, mình hát lại, mình chưa có hát mà.
Mình dừng lại để mình giải thích. Tại vì anh ấy bảo là Xô là giết người, là kiểu như là giết người, kiểu tội phạm giết người ấy. Nên Xô phải dừng lại. Fan Xô viết liền, viết y hệt trên kia thì mới ra được. Level 30 mới ra được. Hát nhá.
xuống căn phòng lạnh lẽo, em thấy cô đơn, em thật mệt và em nhớ về người, em nhớ nụ cười của anh. Được. Chạy theo những cuộc vui sao hoa thâu đêm, và em đã quên đi tình yêu em trao anh. Để giờ đây em mãi bước xa khỏi người anh, em sẽ chấp nhận hết tất cả những điều, vì em quá yêu, em quá luôn chiều. Để anh lừa dối, anh đã phản bội rồi. Em sẽ tiếp tục sống và sẽ tạo cho mình một thói quen, để anh sẽ hồi tiếc và những gì anh đã gây ra. Tuyển bét tóc đi, gọi em đang tuyển bét tóc nữa mà còn có vào không? Em chỉ chơi mít thôi, em chuyên mít. Màn đêm buông xuống căn phòng lạnh lẽo, em thấy cô đơn, em thấy mỏi mệt và em nhớ về người, em nhớ nụ cười của anh. Em đang hát biết con trai nó hơi thấp. Chạy theo những cuộc vui xa hoa thâu đêm, và anh đã quên đi tình yêu anh trao em. Để giờ đây anh mãi bước ra khỏi cuộc đời anh, em sẽ chấp nhận hết tất cả những điều, vì anh quá quá luôn chiều. Để anh lừa dối, rồi đổi thay, em sẽ tiếp tục sống những ngày vắng anh, và sẽ tạo cho mình một thói quen, để anh sẽ hồi tiếc tất cả những gì anh đã gây ra. Buồn ngủ quá. Anh sẽ chấp nhận hết. Để anh lừa dối, anh đã phản bội rồi đổi thay. Em sẽ tiếp tục sống những ngày vắng anh, và sẽ tạo cho mình một thói quen, để anh sẽ hồi tiếng về tất cả những gì em đã gây ra. Để em sẽ su tạ hả? Ồ, công nhận được con tạ đi. Người phản bội. Solo về su không? Solo về su không? Solo mít thôi. Phép mít. Chơi không? Buồn ngủ thế nhờ. Chào khỏi ngu gì đần độn, khỏi ngu gì đần độn. Em sẽ tiếp tục sống ngày vắng anh, và sẽ tập cho mình. Anh là của em hả? Ok. Anh là của em. Anh à của em. Anh à của em. Anh à của em. Phải có không?
có ai khinh nhau, cho liên quan không được khinh nhau. Ôi liên quan khinh nhau. Cho liên quan là phải tử tế, ok. Liên quan khinh nhau. Không ai là giỏi cả mà cũng không ai dốt cả, chẳng qua người ta chưa. Người lạ ơi đi hả? Người lạ ơi, à người lạ ơi tí nữa đi. Không, mọi người rủ cho lên quân sâu đi, mày đang quân sâu mà. Thế rồi tự nhiên lên sâu, lên hết kiểu lên sâu xong rồi bảo cho lên quân nhá. Lên quân thì ngoài giờ muốn chơi gì chơi luôn, rủ sâu à cày đến đêm luôn. Không, chẳng bao giờ tìm được. Nó đi đâu rồi ấy? Chưa dám hứa nhiều chuyện ngày mai, hai vô vơ về chặng đường dài. Hôm nay em nên anh ta sẽ đến như hôm nay và em chỉ cần có thế. Nên là lúc hai ta giận hờn nhau, hãy yêu thương không như phút ban đầu. Em ấy cứ tin rằng vào hai mai nữa là em sẽ không nghi ngờ tình ta chấm tắt. Em sẽ không bao giờ để em rơi nước mắt. Em sẽ không bao giờ để vẫn buồn dù chỉ là vài giây. Em sẽ lắng nghe những anh hay câu gắt. Em sẽ yêu anh mà thân anh hứa chắc. Em sẽ mãi mãi là la la. Trời ơi,
mình sẽ bị kiểu như là nó mất cảm xúc khác quá. Tại vì làm lại. Tại vì mình động vào cái mic này. Thì sao nhỉ? Không có phá hoại nha. Tôi làm băng cho đám đông, nhưng khi một mình thì lại không. Cố tỏ ra là người buồn, nhưng sâu bên trong nước mắt là biển rộng. Lắm lúc chỉ muốn có ai đó giang tay ôm lấy tôi vào lòng, cho tiếng cười trong mắt được vang vọng cô đơn một lần rồi bỏ những khoảng trống. Mỗi lần tim phổi đang âu uất để trời cảm xúc tìm về những mầm sống. Nếu nước buồn tôi vắng cái màn đêm sân mấy mi, ngày mai tôi ngừng đọc chỉ một lần thôi. Cho sự yêu đuối hôm nay tôi đợi mong, người là ơi, người đến ôi an tâm hồn này được không? Người là ơi, xin bước chân ngựa bờ vai, tựa đầu gục ngã vì mọi mệt quá. Người là ơi, xin bước trong mọi nụ hôn, mượn rồi tôi cha đừng vội vàng thôi. Người là ơi, xin hãy thêm một dùng tôi, một liều quên lãng để tôi thanh thản. Người là ơi, xin nắm nắm mượn niềm vui để lần yêu đuối này là lần cuối thôi. Muộn màng gặp anh, muộn màng yêu anh.
duyên số mà những yêu thương cho ta. Giờ còn phố thấy anh lặng sống nhàn hạ.
mấy phút nữa. Bài vừa nãy á, bài vừa nãy là bài bên nhau thật khó. Bên nhau thật khó. Ok. Bên nhau thật khó nhá. Đừng có quên á. Beat quá hay luôn. Ở trên bầu trời thật cao, ông là ai, ông là ai? Có được gậy thần trong tay, ông dùng nó để làm gì? Đưa cây gậy thần lên cao, ông gọi gió tới nơi này. Hãy bay về đây nhanh lên, các người dân đang mong chờ.
để em một mình nhé, anh cứ đi đi, đập nát hết ngày tháng của anh cứ đi đi, vì em đã chọn về mình thế thôi, chẳng thể nào đổi thay em được, chẳng thể nào thôi. Mình em đâu ngại cái gì mà ngại, còn trai còn ngại. Don't let
em một kiểu để mai em một cái để đăng mình sâu. Phương, chụp em một kiểu. Yeah, you're looking at the truth, and mama never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. No, you wanna ride. Thấy gì không? Em chịu rồi, em không dùng Zalo. Yeah, hear you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time. Lâu thế. Chào sông của mèo. Facebook đây này. Dạ vâng, em có. Chuẩn bị có.